don't you stop, 'cause tonight it's on the line. Show me how you get on down. Close my eyes, take me for a ride. Got to be you. So come and light me up. I still need your fire, baby. I still want you by my side. Light me up, let me touch the flame now, baby. I'm your phoenix tonight. Come on and rise. Come on and rise. Come on and rise. Light me up, can't get enough. Take your time, just do it right. We will rise to the skies, 'cause we ain't done till we hit the sun. Rồi, xin chào 500 anh em. Anh em đã vừa được xem qua phân cảnh mà anh chàng Zumba Ranger ghi chép lại về cái quá trình mà phải hứng chịu các đợt tấn công đến từ một người chơi của liên minh FOVK. Chúng ta gọi cái quá trình này gọi là B2B, tức là môi kề môi và base to base, tức là hai base áp sát và đánh theo kiểu bào mòn dần độ bền của căn cứ của đối phương. Thì như các bạn đang được nhìn thấy, cái người chơi màu đỏ là anh ta đang sử dụng các kỹ năng của mình để đốt các độ bền của người chơi Zumba Ranger. Và trong cái video clip mà các bạn đang được nhìn thấy ấy, thì anh chàng màu xanh của chúng ta không có cách nào để có thể phản công được đối với tình huống này. Thế thì để làm được các cái bài B2B như thế này, và rất nhiều người chơi chúng ta cũng mong muốn có được cái cơ hội đánh và cách đánh như thế này, thì chúng ta sẽ cần phải có những cái lưu ý gì. Cái thứ nhất là cái đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của các bạn khi được lôi ra ngoài cánh đồng để tấn công vào căn cứ của mục tiêu trước, thì cái đơn vị xe tăng này phải sống sót được ít nhất là hơn 50% độ bền. Chứ đừng nói là nó chết hết nhé. Phải sống sót trước khi mà đơn vị pháo binh của bạn có thể xuất skill. Khi các bạn tấn công mà các bạn lui kéo trở lại căn cứ của mình thì nó vẫn còn phải trên 50% độ bền, thì các bạn mới tính toán đến câu chuyện là chơi B2B. Bởi vì sao? Bởi vì nếu như mà đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của các bạn mà chết quá 50% độ bền, điều đó có nghĩa rằng cái hiệu quả của B2B đem lại không cao. Bởi vì như vậy các bạn sẽ bị lỗ điểm kill trong các cái báo cáo chiến đấu. Đó. Kể cả khi các bạn có tiêu diệt được căn cứ, có làm cháy được cái căn cứ đó, thì cái điểm số tiêu diệt mà các bạn được sở hữu lại khi tấn công được 500 đơn vị lính của người chơi khác, nó vẫn bị lỗ. Được ạ. Cái thứ hai, các bạn có thể nhìn thấy ở trong video clip này là anh chàng này sử dụng 2 đơn vị pháo binh. Các bạn hoàn toàn có khả năng sử dụng 3 đơn vị pháo binh hoặc 4 đơn vị pháo binh. Càng nhiều pháo thì chúng ta sẽ càng có cơ hội đốt căn cứ của anh chàng này càng nhanh. Nhưng chúng ta cũng sẽ bị gặp một cái vấn đề là khả năng khó control nếu như mà chúng ta chưa quen. Thế thay vào đó thì chúng ta có thể tập dần ở các thành phố cấp độ 4 lần đầu tiên ấy. Khi mà chúng ta chơi cái đội hình base to base ấy, đấy, thì chúng ta chơi cứ một pháo trước đã đi, để làm quen trước. Đó. Và một cái điểm lưu ý thứ ba là các bạn có thể nhìn thấy anh chàng này chơi thần sấm cộng với lại một sĩ quan thứ hai. Mình sẽ xem đây. Chưa kịp làm gì thì anh ta đã rút vất vào căn cứ rồi. Thì có thể anh chàng thần sấm này sẽ đi kèm với một sĩ quan có cộng tầm bắn lên thêm một ô lưới nữa là đủ. Và chúng ta sẽ gây sát thương liên quan đến gây sát thương cho cái căn cứ của cái người chơi này bằng cái lượt tung ra kỹ năng đầu tiên của anh chàng thần sấm đấy. Thế thì để cho cái thời gian mà hứng chịu sát thương của đơn vị xe tăng hạng siêu nặng nó thấp nhất, thì nhiệm vụ của bạn là phải xây dựng một đơn vị pháo binh mà xuất skill nhanh nhất có thể. Thì đến thời điểm hiện tại chúng ta có thể học các kỹ năng là 12,5% của Thiên Lý Nhãn để giúp cho giảm cái thời gian chuẩn bị kỹ năng sĩ quan đi.
Xong sau đó nếu như các bạn có thêm hắc quản gia nữa thì càng là tuyệt vời. Rồi ở đây các bạn có thể để ý thấy rằng anh chàng Jamson JR của chúng ta còn có sở hữu còn có chơi thêm một vị sĩ quan nữa. Đây các bạn nhìn đây, là anh chàng lãng tử phiêu bạt. Thì mình đoán rằng cái đơn vị sĩ quan, đơn vị pháo này sẽ được học tập các kỹ năng chuyên về sát thương công trình. Có thể học là 25% sát thương công trình của Spanner. Đấy, hoặc là bất kỳ một kỹ năng tăng cường sát thương công trình nào khác, chỉ để gây ra được cái sát thương bằng đòn tấn công vật lý. Còn đơn vị pháo còn lại sẽ gây ra sát thương về đòn tấn công bằng kỹ năng. Đấy là cái điểm ở trong video clip này mà mình muốn phân tích cho các bạn xem. Đó. Rồi, ở đây thì cái người chơi này người ta làm được cái điều đó là bởi vì cái xe tăng hạng siêu nặng của anh chàng màu đỏ này có thể sống sót hoàn toàn mà không chịu bất cứ một thiệt hại đáng kể nào, thậm chí chỉ cần mất một con thôi. Đấy, thì các bạn nhìn thấy là đưa vào rất nhịp nhàng, và như vậy chỉ cần khoảng 4 đến 5 lượt tấn công là đã có thể đốt cháy được một căn cứ với sức mạnh tương đương hơn rồi. Đó. Thế thì một cái lời khuyên dành cho những người chơi mà chúng ta đang muốn theo cái con đường này ấy là gì? Chúng ta hãy đi tìm những người chơi mà có cùng phân khúc với mình nhé. Thì lúc đó cái con xe tăng hạng siêu nặng của các bạn mới có khả năng chống chịu được. Còn nếu như bạn tìm một người chơi mà vượt quá tầm, ví dụ như là phòng trưng bày của các bạn mới đang là 16, 17, 18, nhưng bạn lại đi tìm kiếm những người chơi phòng trưng bày 40, 50 thì rõ ràng là chúng ta sẽ không chơi được. Đó, thì mình cứ đi tìm kiếm những người chơi mà từ tầm của mình đổ về dưới. Đó, và mình sẽ luyện dần. Cái thứ hai là để làm được điều này thì chúng ta nên có nghiên cứu một chút về xe tăng. Nếu như các bạn chơi về pháo binh thì chúng ta sau khi xong cái cây nghiên cứu của pháo thì chúng ta sẽ chuyển sang nghiên cứu xe tăng để tăng cường sức mạnh cho đơn vị xe tăng. Còn nếu như các bạn chơi xe tăng thì chúng ta lại chuyển sang sang nghiên cứu về pháo để chúng ta có thể chơi được cái bài này. Tuy nhiên là để hoàn thiện cả hai cái cây nghiên cứu đấy thì nó sẽ mất khá là nhiều thời gian. Thì chúng ta cứ cân nhắc. Nếu như chúng ta có tiêu phí một chút thì cái khoảng thời gian đấy nó sẽ giảm xuống các bạn ạ. Đấy. Còn nhìn như thế này rất hay, rất hấp dẫn, và ai cũng mong muốn sở hữu được một cái đội hình như vậy. Nhưng mà để đạt được đến cảnh giới này thì một là chúng ta phải tiêu nhiều tiền, hai là chúng ta phải đi tìm đúng đối thủ, và ba là chúng ta phải luyện tập dần dần các bạn ạ. Rồi, nếu như các bạn vẫn chưa biết được cách học tập kỹ năng ra làm sao đối với đơn vị sĩ quan mà sử dụng thần sấm thì các bạn có thể xem video clip gần nhất của mình nhé. Còn các bạn hoàn toàn có thể tự thiết kế ra một cái bộ kỹ năng, sau đó tập dượt nhiều lần và tự đúc rút ra một cái bài học kinh nghiệm cho chính mình nhé. Hy vọng là các bạn sẽ có những cái video clip hay, những video clip highlight để gửi cho mình về cái quá trình solo bay to bay giữa những người chơi free to play với nhau thôi. Đó là một cái điều cực kỳ tuyệt vời các bạn ạ. Rồi, video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye. Hy vọng là chúng ta sẽ không phải trải qua nhiều cái cảm giác bất lực như anh chàng màu xanh này.